Lúc nào cũ nhớ là khi bé mình chỉ cho Chúa Giêsu tua chạy Jesus the Great Divider. Chúa Giêsu hết tua là chạy nành là chạy lúc để tên à nhớ được hậu Luke trong cổ ó bị play chuột trong lịch sử bé in this passage of Luke chapter 12 verses 49 to 53 we see that Jesus said something very clear that he came not with peace but he came to set fire and he came to bring division. So I want to talk a little bit about Jesus Christ, the great divider, so that we will understand why there's always division or some sort of misunderstanding with the Christian faith when you become a Christian and you don't do the things you do with, especially the Hmong people. Bên Hmong nè, 我跟你个知，佢哋佢 teacher 我能考么报答飞行路呢？有去我等到了去，莫对面，莫继续继续后生，也莫继续改。So Jesus, the great divider, Luke chapter 12, verse 49 through 53. So in this world, we know that there's been wars and people on earth are already so divided anyways. Especially when you hear rumors of wars, because people are insecure and they tend to fight all the time. So to begin with, there's already division within themselves because of our sinful nature. There is no peace on earth. And you see the disputes and conflicts within nations, but especially with Christians. There's so much conflicts too with non-Christians and Christians. But with non-Christians, I mean, you got protests. People protest. They protest everywhere. Egypt, there's conflict, China, Germany, North Korea, Israel, Africa, and even in America. People within their own countries are protesting. There's some sort of conflict. There's some sort of division, or there's some sort of fights going on. So we can see that already within human beings. People都点能的对嘛？因为给谁家只是后生打的，只还得要你叫能是，那你要谁家要炸败，只是后的那就，这样说是了你我，这样米家是了你我，读了你我没了你我哩，个别bỏ哩呢。And then in America, we have Democrats and Republicans. They have their own different views of government. And then there's disagreements and there's no peace there too. Okay, so now let's get into Luke chapter 12, verse 49 through 53. Jesus says, I came to send fire on the earth, and how I wish it was already kindled. But I have a baptism to be baptized with, and how distressed I am till it is accomplished. Do you suppose that I came to bring peace on earth? I tell you, not at all. But rather division. For now, for from now on, 5 in one house will be divided, 3 against 2 and 2 against 3. Father will be divided against son and son against father, mother against daughter and daughter against mother, mother-in-law against daughter-in-law, and daughter-in-law against her mother-in-law. So, and this is what Jesus is saying clearly to us.
That Jesus nên lo mà ní cho nó tờ lo cú để té nó từ xa gọi từ cú là thế nên lo ní lo chạy xứ ní chỉ học cho cái thay giang lo ní thiết hay bé mẹ hay tiệt ít lúc khó khăn đó mà chỉ lên mà bé lên yếu tự trả on yếu tự trả bé lên tu chỉ yếu tự trả tu yếu tự trả chỉ nè yếu tự trả sai yếu tự trả nè bỏ nó nhá nè bỏ bé bỏ hay tiệt chỉ mà ní hay mèn lên nó bé chân chân và chú bé bỏ tiệt thôi yếu chân và chú了mà như thế bỏ chú chân hay tiệt ngay nó chọn ngay nó mà nè thiết hay bé mèn hay tiệt chạy bé sai hay tiệt chạy đi chạy nó chỉ cú thả mình chỉ một chút bé có bé bỏ. So let me dive into it and see what this division is that Jesus is talking about and this fire. But I want us to read the Hmong version của sáng nhìn cái Hmong được bé vì trong cái Hmong mà cũng nhẹ cho khó nữ hay lũ to thế trâu mình cơ trâu xe cơ khó mà cũng lo nói giờ cho nó tờ lo lỡ luôn được thế thiệt cũng xa có nó tờ tích chi là cũng nhiều xe cơ li vì cũng yếu trâu cái chỉ rõ thiết cũng yếu nhiều xe một giờ thầu lúc xe hở đỡ thầu lợn thầu lò còn thầu lợn nay xã hay tiệt cũng cho cái sĩ hậu sinh lò cho hậu luôn để tên nó đó cũng hết cho nay hay tiệt chỉ do lên đỡ cũng lo qua còn nên nhớ chỉ sĩ hậu chỉ là một chế nên我摸只能有只sĩ hậu bây lên有得trả ở lên thiết ở lên有得trả bây lên chỉ有得trả tu有得trả chỉ nhẹ有得trả猜有得trả nhẹ bỏ有得trả nhá thiết nhá有得trả nhẹ bỏ mình cần gọi đi nó猜được có English nữa mà lo mà sĩ thông sĩ lỡ liền như mình cần gọi đi cái bé bỏ mình lên đằng theo. Okay, so Jesus came with destruction because in verse 49 he says, I came to set fire on the earth, and how I wish it was already kindled. What does this mean, fire on the earth? It means he came with destruction. So when we understand that when we become Christians and we start to learn the word and we start to live the way, then it's going to be different from those who do not live the Christian life or who do not believe in God. Because those living according to the flesh cannot care for the things of God. Because now, to get that clear. So we are citizens of heaven. We are not citizens of the earth anymore. We have, dual citizenship. We have these two forms of citizenship. So we know these two and we are concerned more about the things of God. That's why people who do not believe in God do not care for the things of God. And it causes this fire, this destruction. Romans 8:5-8 says, for those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh, but those who live according to the Spirit, the things of the Spirit. For to be carnally minded is death, but to be spiritual minded is life and peace. Because carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, nor indeed can be. So then those who are in the flesh cannot please God. So, người vợ cũ là mình hay mình hay tiệt, cho nên ông xả lên đi tế xả thế này, nhớ lúc này mình đỡ mà mình chỉ bảo cho xả chụp lên này, mình chỉ xả cho xả chụp lên, mình chỉ bảo cho xả chụp lên này, nếu lúc này trở xả đi tế gì kia, này bảo là xả đi tế gì, thì mình chỉ bảo cho xả chụp lên, thì mình vừa tự trả và chịu tài li, vì tiền mình chỉ bảo và chịu cho cái trái lên, thì mình chỉ bảo cho lên này. So there's this fire that Jesus is talking about. When you come to Christ, then there's going to be
destruction. There's some kind of destruction within uh, within the way you live life. There's going to be contention. There's going to be hatred. There's going to be some works of evil there, because you're no longer mindful of the world. You're mindful of spiritual things, of God. And that's why when Jesus came to earth, he's telling people this, that he did not come to bring peace. He did not come to make peace with the world. He came so that people who come to him are now going to be enemies of people who do not believe in God, who do not know God. And we have different grounds with non-believers. We do not think the same. We do not have the same ground. 2 Corinthians 6:14-15 says, do not be unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship has righteousness with lawlessness? Chỉ có共建立嘅戰爭，幾時候，幾時fellowship，幾時共我嘅有時頭嘅人形嘛，你全部人度嘅全人形呢？And what communion has light with darkness？人度嘅後和隔和照應全部一起容易啊。And what accord has Christ with Belial？主耶穌嘅打字嘛，一全部容易啊。Or what part has a believer with an unbeliever？có thể tu có ya tu jing de tu chin jing ni chi mo kho容易啊哩呢。So we have different grounds, and that's why to 主耶穌俾人真主耶穌嘛，你冇可走哩呢，俾佢嘅手嚟走，俾佢嘅腳嚟走，俾佢嘅喏嘅叫佢腳我嘅 leadership 嚟走哩呢，俾佢嘅真走嘅，錯日你要走就住。cái nó kia hậu lối trở cái chuyện chuyện kia bao đá ô nó kia bây giờ chuyện bây cụ chủ tên đời kia nhiều trở cho sáng đời kia. So we see that we have different grounds of non-believers. It causes fire, it causes destruction. John 9:39-41, Jesus said this, for judgment I have come into this world. So Jesus so that the blind will see and those who see will become blind. Some Pharisees who were with him heard him say this and asked, what, are we blind too? Jesus said, if you were blind, you would not be guilty of sin. But now that you claim to see, your guilt remains. So Jesus was talking to these Pharisees. They think that they know everything and they're so righteously and just, but no, they're blinded spiritually. They do not know the things of God. They're carnally minded. They're self-righteousness. They care only for themselves, and they're spiritually blinded. They can't see. But when they say that they can see, that means the guilt remains with them. They're guilty of the things they do if they think that they can see. Because if you see, understand spiritually what Jesus is saying, then you're supposed to humble yourself, and you're supposed to live according to God's standards and teachings, but they're not doing that. That's why Jesus said, for judgment I have come into this world. So that's the destruction Jesus was talking about. And back in the ADs, we see that there is so much destruction when Jesus came and left, he went back to the Father. These Christians were just being played with, thrown into lions for entertainment, just so that these Roman leaders and people can watch. And it's such a horrible scene. And then you got Christians burned at this cross just
I mean, all around it, all around the stadium, just for fun. I mean, this is such a horrific scene in real life. I mean, if you were there, and that's why Jesus said he came to bring fire. He wished it was already burned because he don't want people to go through all this, but it's gonna have to. Believers gonna have to go through this with non-believers because this world is full of non-believers, leaders in government, politicians, and the devil has a hold of them. And when they don't believe in God, they commit so much evil acts. So that's why it's so much destruction. Reasons for Christian persecution. All right, so that was his picture was a lot of persecution going on back in those days, all until now, even. But then it was so much worse because they didn't have guidelines and they didn't have government control as much as now. So, reason for Christian persecutions, everyone knows that Christians were often persecuted, but the question must be asked, why were Christians persecuted in the first place? Sure, from the Roman point of view, Christians were an odd offshoot of the already odd and hostile religion of Judaism. And sure, from the Roman point of view, in the pagan rumor mill, Christians practice incest. They call each other brothers and sisters, cannibalism, a misunderstanding of communion, engage in wild drunken orgies with Christians, what Christians call love feasts, and were atheists. They didn't have idols, but such behaviors would have just made the Christians out to be weird. So this is why there were so much intense persecutions to Christians because people didn't know God. Like I said, they don't believe in God, so they're carnal minded. They're not spiritual minded. So they think that Christians were just weird and odd, and they call each other brothers and sisters when they're not blood biologically brothers and sisters. And they have these love feasts that they eat together, fellowship together, hang around together. So these non-believers, they don't, I mean, Christians weren't like them. And they call them atheists because they don't believe, they don't have idols. They're not like them. They don't idolize objects and materials and uh, whatever these worldly people are doing. So that's why they were persecuted so much then. And the devil has a lot to do with it too. So they're really trying to stop Christians from growing and spreading Christ's love. And that's why Jesus said, I came to bring fire. And that's the kind of destruction he's talking about, persecution of Christians. Because when you believe in God and you start to do what he teaches, it's it's contagious. I mean, it's love, and love is contagious. So it causes destruction in this world because this world is controlled by the enemy, the devil, and it's full of hate and evil. Just like these persecutions of Christians in Pakistan. I mean, they burn crosses, they try to get rid of Christians, and this is the world. In China, they burn down churches, they arrest Christians, they persecute them for gathering together in churches and loving each other. It's crazy, but it's true. And then you got in Egypt, churches are burned down and people are being beheaded. This is destruction. This is the destruction Christ was talking about. He came to bring fire because when there's so many Christians around and they're so loving, they're so different than these non-Christians, especially if they have some kind of power or in government control, there's going to be some evil things at work. And that's what it is. There is no peace. So that's what the fire. And number two is Jesus came to divide people.
verse 51 says, do you suppose that I came to give peace on earth? I tell you, not at all, but rather division. Jesus brings division. He doesn't come with peace on earth. He comes to divide people. And again, Pedro bỏ tiệt thuộc con chứ mà chứ mà nếu một cái separation, the division, the implement một thạm minh jimu. Division. So he illustrates this. Verse 52. For from now on, 5 in one house will be divided, 3 against 2 and 2 against 3. Father will be divided against son and son against father, mother against daughter and daughter against mother, mother-in-law against daughter-in-law, daughter-in-law and daughter-in-law against mother-in-law. So, bây giờ bỏ tiệt thuộc con chữ vật chữ mà, thực vật chữ có những cái chữ có lo là chỉ như chúng một cái chữ chạy đi. Họ để cho những chữ lo, mình tụi mình một cái, như chúng một cái chữ chạy đi thế. Hãy cho chị tài mù tiền nhẹ thêm tài chị nhưng ở chỗ trò nhưng chỉ hậu này chị nhá có yếu tố tôi nhá ở trên mà chữ chị nếu bỏ chữ yếu nhưng chỉ nhẹ đi nhưng chỉ hậu này họ có yếu tố tôi nhá ở trên mà chữ con trên này chị nhưng chúng mà tên mình là sự thế và chữ sau luôn thì hay mình lên nó and this is so true because especially họ bây giờ mong mà bây giờ bỏ lên nó bị bây mong mà bây giờ cho đã khóa ở nên ở dài đánh đá liu lên nó chứ đánh sự cá lo mua tiêu tên nó chứ bây giờ làm gì mà chú bây chú tên đó là nè như chú một cái chỉ是好生意chú một cái是假是假哦一真正是了一莫领的个被bỏ命令的主耶稣特定的了假头有人这么知了chứ như chú một cái是假的Micah 7:6 says, for the son dishonors the father and the daughter rise up against her mother. The daughter-in-law against her mother-in-law, a man's enemy are the men of his household. Wow. So your enemy is those of your own household. And that's so true. When you come to Christ, I mean, your enemy could be your brother, your sister, your father, your mother. That is so true because when you come to Christ, that's what it creates. It creates that tension. It creates that atmosphere because the devil and Jesus and Christ cannot get along like what we saw in those previous verses. We have different grounds of each other. And if you come to Christ, it could be your children that is against you, or it could be you as the parents against your children. And if a father goes to, if spouses don't go together, then they are enemies at each other's throat. A man's enemies are the men of his own household. That's scary, but it's true. There's that kind of division. Like this picture right here. His father is telling his son, you better stop taking this Bible stuff literally. You know, because there's no peace in this house, in this family. You're dividing it. If you go to church, if you're choosing God over us, then that's not right, son. So this picture is painting this picture to us. If a son goes to church and believes in God, then yes, as a father, he's thinking, what's the deal here? I have this son or this daughter and he's going to church and, you know, he comes and he's telling me, I can't do this, I can't do that. You know, what's the deal here? So there's going to be some kind of division because when a father doesn't understand God and a son goes to church and he says, Dad, that's wrong. That's not nice. Let's not do that. Let's be more loving, caring. Oh, you're going to set some division there because father will get hot. He doesn't understand these things. So there is going to be division within the same household, father and son. And then you got mother and daughter. Thought I told you stop reading the Bible. Nhớ có do sai có những mà chữ có những là cuốn đâu chứ
Có để những chỉ li. This is part of the devil's work. That's why it creates division. Christ comes to divide. Because the word sets you free. The word is teaching you truth. And once you know the truth, you get set free. So this is truth of what the word was saying. Mother against daughter, father against son, and vice versa. So let us look into what this separation or this division is in a more detailed understanding. Faith in Christ separates his followers from those who continue to follow the ungodly ways of the world. So có tất kiến chính xứ nè, có là chính mà chữ sức kia, tới chạy có là nè. When you put your faith in believing Jesus as your Lord and Savior, you will lose families, cousins, and friends who do not believe. That's true. You believe that Jesus is the only way, and they don't, then yes, you're going to lose families. Like what the verse is saying, what Jesus is saying. He come to divide because you believe in him now and they don't. So light and dark cannot be together. You believe in the words of the Bible. And then yes, it separates the followers of God from people who do not know God. So your faith in Christ does that. It gives you this belief in his word, in Jesus, in his word, and you believe there is a new kingdom to come. Your faith in Christ gives you that hope and that assurance and that belief. So there will be this separation, this division amongst ungodly or people who doesn't follow God, who doesn't believe in Jesus. Cho nên như tranh thì thật biết lần chúng ta chữ kia, bên trên chữ Giêsu rồi kia. Cho qua chiến tranh bên mong cho chỉ tôn tranh kia, nơi chiến tranh bỏ thế giờ, tranh ổn định và đánh đá lũ nó kia. Nhưng ở chủ mua kia chỉ sử học sinh kia sĩ chạy. Ý là khó đua của cho nó. Yêu biết lần chúng ta chữ biết chiến tranh tệ ổn định muốn chia buồn là tổ thanh cho là whatever. Biết chiến tranh tên nó là nè, bên trên là chủ yếu số đứt tổ thanh bé người dân trả tên左边的给丑大，被人在那世界被去掏我tên nó là chỉ như chủ một cái sự chạy的被tôi nhận tôi chỉ tôi cứ tin nên trả đi vì thế là chiến tranh tên nó như mà là một chuyện gì nên hay thì yếu ni tụm bò yếu ni tụm mẹ yếu ni tụm nhiều lưu rồi nó ni cái lo tên đâu thế chứ biết chiến tranh tên nó là một cái là phi lo chỉ chủ ti sự cá thế chứ cho xong trở lại tôi cái đánh sự cá vì thế mua đến đa sự cá nó để tụ bỏ hữu yêu biết chiến tranh tên đó là chứ this creates division and separation for us. Còn nếu chủ chạy bé xứ cũng là mong chỉ có thể là cho hàng cho bé và bé nhà bỏ mình rồi chỉ thua bé cái mong đó là mà bé cái bé tàu tàu xứ này hay bé cái chiến thế cái chiến tranh này cho lại trả ở lại trả để chú ý sự thế hay mình hay nhờ cái sĩ trả yêu lại trả thì lo được chiến tranh à nhưng mấy tuần sai nó nhất thì bỏ tới nếu làm gì mà chú lại kia nếu nên nó chỉ kia đi muốn đi kia lo ở tới nhà chú họ cũng nó phải video mẹ cũng cho nó biết sao đi in là thì tự lên đó Chị ra phụ trong quá chị bự ra bác chị là nó để món phần đâu còn phụ tôi mà nó là món phụ ký một chị nó là cái một phần nó cái nhau đấy chồng mà on á cái nhau đấy chồng mà on nhớ là năm nhau rồi nó
đó là nó có là đã mắc đầu khoảng tiếp đó ý luôn cho con hẳn nó ó luôn cho con nhớ còn nó lỡ tia giải cái chơi của mỗi lỡ kia là của lỡ của kia của mỗi lỡ chị dạ lỡ nó của kia của nó cho nên liệu lúc nhà lúc chị ní với tôi xài mua đâu cho ấy à đi cái lúc nhà lúc chị tao lúc rồi à you na ya Okay, so tuần sau này mua hậu lần đầu tiên này lần trước phát chữ này tiền này chỉ cái này thì con trước phát chữ chỉ có ở vừa đi chọn trước phát chữ này chỉ bảo để lúc đấy theo sát tí mỗi tiền trước phát chữ ở vừa thế là mua thế thế mà thôi có lần trước phát chữ này có rất kinh doanh kia nó có sĩ chạy nè cái này chỉ cái什么我道理那都得对面nhỏ哩nhưng tranh lên được thì phải bảo lên đó trái tí thế thì nó chỉ có ở số pay sẽ bị tiền mất cho tranh đủ rồi thì ú kia lấy yên đầu cho anh tranh lấy yên 我 pay 了那只因就知道咪那只因真正发就也可能也靠啊竞争嘛你 cost 给จ่ายYakati all living according to Christ's standards of truth and righteousness will bring judgment from those who reject Christ. Câu nên từ lý do kiến chứng và chữ kia. Thế câu ổn nên gian dân kia. Nhưng chủ mua kia chỉ sư học sinh lòng được giáo ổn đi kiến chứng và chữ sư. Để rồi lấy tuần thai nữa. Tuần nhật gì. They crucified Jesus because he lived with justice, with love and mercy, with everyone according to the law of God. Chúa Giêsu nè, nên là ổn nên gian dân một cái lú một cái rạ chỉ đó nên trở lên vào chú cho lục thia lấy tiếng mình tua bờ chơi em bé là ôn nên lên đó kìa tên hình tếyin chuyện nhẹ cho ở chuyện trên vào chúyin chuyện nhẹ you are more caring you are more giving and loving this will cause judgment from non-believers nhiều một cái chỉ sự hậu sinh thôi có một cái lú có một cái ba nên cái này yo sa de ôi cha có một sợ thầm bố này nhưng một lúc tên này một lúc tao yêu nhưng một lúc tên này một tí chuyện yêu cứ yêu tí chỉ yêu trâu chạy trâu đầu lâu trâu to nó mua thế mình nên được tên này chỉ cho lên đó nè也个我领导姐也主摸给只是后生 you show compassion to the broken-hearted and the poor 个lúc tên này cho nhẹ个mua cái lúc giàu cho tên này wa bùa chua cái lúc xem món thì tụi là nên được tên sao cha yêu vợ là cha cho nên thế hành động cha dùng chính là chỉ dùng một vữ luôn một lúc tên nên của chọn nhẹ tên nên của bổ chua tên nên có những có chua tôi cha dùng lúc tên nên nữa chỉ chỉ là chọn nhẹ là chỉ là bổ chua là chỉ là tự dùng vữ là chỉ một cái chỉ是好生mình tên nên được tên mà là chỉ xả cho tên là chỉ bảo cho tên đó nè là xả đến tên xả sự là lúc tôi là ba tôi cho ba tôi là sự lấy chỉ xả ba liền lên được chỉ xả lúc liền lên được You hate what is evil and wicked. Con dữ dạ wa cái phải cái tia cái chuyện gian nhiên cái chuyện trong. Thì nên để thấy thế coi những chủ sĩ tự trả lên này. Vì để yếu nên trở lại chủ yếu sự tới cái kia cái gian nhiên lên đó. Thì thôi con gian nhiên là cái chuyện gian nhiên. Thế cái chuyện nhẹ cái phải. Cái như chủ một cái sự tự trả lên. Nên để thấy mà nhẹ cái phải cái tia có sự chủ tên cái phải cái tia in đủ mẹ. Có thể phong yêu hay yêu. 我家个chuyên môn đó bé我拿了我家念这是就去搞的家念么路念那幕后的后脚的呢常有些在讨论到念名字是主家有去念的呢还路赔了有的去念了这个的朋友我念的他有心到知道我家里了也好ที่อ้อนะที่ยาลิน的 living according to Christ's standard and truth and righteousness will bring judgment So the devil really doesn't care whether we go his way or our own way, as long as we don't go God's way. So God's way is over here. Faith in Christ separates us from all these people. Shamanism or Nenglo
Shay oning jingpon jing giờ tại đá luôn nó chè pai tụi nó ta lý xíu luôn để tên mà sao chế đá mà nên mù ta lý họ có yêu tàu truy sự sao chế chè có ý lệnh sao cái chủ tâm mù lý says enter into the straight gate for wide is the gate and broad is the way that leads to destruction and many there be which go in threats because straight is the gate and narrow is the way which leads unto life and few there be that find it. Matthew 7:13-14. So kéo có ya tông trên mắt chữ mà đừng cài nữa nè. Có nên cho chống như chữ mù nè. Chỉ có ít lần cái tàu mù xíu chứ. Nên thế lấy một hạt kế sĩ trả lên nè. Chúa Giêsu thế lấy nó trả lên nè. Number 3, unity and peace brings division to those who disbelieve that God is love and we are a family. Thật có lo sĩ cộng ok thế mà kế thay giấy mà nhưng mà kế sĩ trả xíu xíu đi. Tôi cho ở trình trình. Tôi cho ở này chúng mà kế lưu kế sĩ cộng ở trên này. The believers gathered together daily and shared with each other and was hated for their unity and peace due to the love they believe in God. Chỉ cần chứng vật chữ là kia, có là sĩ cộng, ok, nhau ok, nó ok, tua ok lên đó kia. Có một cái lưu lên đó, ít thôi kia. Thế cái tiền là tên như chủ, một cái dụ đồ yêu, thế chính, thế phong yêu chính chính như chủ, chỉ sĩ hậu yêu, như chủ một cái sĩ chạy lên. Về tiền, yêu chủ, you want it trở lỡ nè, trở lỡ giả rồi nè. You gather in church every Sunday. You gather with believers' activities in your community. You are friendly to everyone. So there's this unity and peace. Bây giờ riêng mà chủ bên này nó một chơi, chỉ cùng xe chỉ ba chỉ lâu nhiệt sẽ đa ra chú ý. Một chỉ ba the whole community, the basic ba đồ chân chính sẽ đỡ, không và khó chế, cũng liệu tây whatever. Một khởi kinh nghiệm được tây kế lâu, bây giờ trong tuần ninh lâu. Thế giờ nó như chúng một cái sĩ trả lo nữa, bây giờ cứ để đi, để họ bây chuyện ninh kia, để tiền ninh để tây, lỡ ở đây nó ở cái đông trên mua sư, cái tàu cũng tầm bể sư, bây giờ mà chỉ biết ở lo nữa cho cái lũ kia, như chúng một cái sĩ trả liền. Họ đi bao, preaching the word of God and its truth will bring opposition, division, and persecution. Yêu kia cho lũ, thế là họ tranh cái như chúng một cái, chỉ tự trả thế. The Pharisees wanted to stone Jesus to death for preaching and teaching the truth. Cho nên Pharisee nói như sao Chúa Giêsu đau một bao giờ đau của Chúa Giêsu thôi. Vì tin nên lo phải khía khát chính nè. Cái bé nhà chân chính là when we do that, cái bé một tên mình yết, we will have the same problem soon. Not so much in America, but in third world countries. So you teaching according to the Word of God. You telling people about Jesus. Cái này nó khiến mình đó cho Chúa Giêsu mẹ. Nhưng mà thấy mình có một đời cứ tin cha cái nó cái hậu có thà cho Chúa Giêsu kia. Nhưng lần này chỉ đóอยู่เลย Nhưng hãy cha you phải thà cho Chúa Giêsu ta đi. Chơi thế họ thà sẽ tên nó chuyện chơi thà. Nhưng tìm lo tế thì nhớ tế kia you man đầu đi. You teach according to the word God có khét đời và chữ cho lưu. Cái lỡ là linh chỉ nhẹ nên để tính chỉ nhẹ. You teaching others about what God has done to you. Có khét ra và chữ thực hiện lúc đó con được ba con lòng có bảo là chỉ nên chỉ nhẹ nên tôi gia yêu khá lo tôi gia yêu yêu hai tên nhà tự thế tên nhà chỉ trồng rừng luôn đi mà chú nên chỉ rong lên đó rồi chỉ bảo cho và chú. So when we teach or we preach or we talk about God's truth and His love to us, then it brings opposition, division, and persecution. Matthew 10:34-36 says this, do not think that I came to bring peace on earth. I did not come to bring peace on earth, but a sword. So Jesus long na cho cái thấy rồi cho đánh đa lo. For I have come to set a man against his father, a daughter against her mother, a daughter-in-law against her mother-in-law, and a man's enemy will be those of his own household. So this is the same verse again,
that we saw. Jesus said he came to bring a sword this time. And your worst enemies or your enemies will be those of your household. And this is true. When we come to Christ and we start acting like him, then we will have these divisions. There'll be fire, there'll be destruction, there'll be division, separation, and persecution. The Hmong version is this. Người Hmong này là nên chỉ cho sai tiền. Giờ cú cho cái thời gian lọ cho không được tên. Chỉ do linh đỡ, cú chỉ cho cái thời gian lọ. Thì chỉ cú cho tránh đa lọ. Cú lọ, giờ lọ qua cọ tu tự trả chỉ. Sai tự trả nhẹ, thiên nhá tự trả bỏ. Dù cho những vua,我陪trả giờ dù chế hình. Người Hmong mà chỉ muốn hay đầu big trouble了天，有叫人有我陪茶要有真能，and that's true because 个真能，了点了一直路有呢，有几幕人话只我的能我，冇路的能我只要有真能，只有个有地，叫了起了嘛，叫了也主我陪着有嘞，叫了主我陪茶的，你的了啥的 ，they have the right to，了啥的，了我应到别的，了路有叫哩。chỉ lú lỡ lỡ chỉ lấy key. So this is true còn những gently. Bên như bỏ hết there. Ngay now Luke chapter 12 verse 51 and what we just saw Matthew 10:36, it brings this division. Như là đua biết sai nó. Như ít trên nên sĩ chạy lên đó. And the reason why is because we are citizens of heaven. Philippians 3:20 says so. Our citizenship is in heaven. Bên này còn tu là biết chuyện nên được tên là that's why nên thêm một tên mình nó nè nên được tên nên còn tu mà nhiều giờ nhiều nè there's a difference in that nên nó liền nó so you này chỉ lên từ chỉ lo you you tên phong yêu cái tên cha chỉ lo you tên mình yêu chỉ lo you lên thà giờ li bé mong à tôi để cho mình cả nó ít cho chỉ tua mẹ trong nhất thì lo tên ở bên nó tôi chỉ tàu rồi đây hiện chỉ lo lần trênว่า只有呢，ก็เป็นอยู่ตอมุญมาจุดได้เฉยวันหนึ่งคนดูสภาพlần trên chỉ sựวันหนึ่งคนดูนะไอ้ชอบยอดติ่มรอไอ้จอนใหญ่จัวแต่ได้เฉยว่าชีวิตmình nó chỉ chính nhân hình chỉ một cái lúc cho tôi choได้เห็นมีการนะวันหนึ่งสัตว์ได้เห็นมีการนะ到中产业界了了把有都有那知道知道也就个了我来多了被晒你这个么二十几道是主耶稣听了解的 so gates to hell 可能 eternal separation 和头个 gates to the kingdom of God 目的话主得强你主耶稣应该独解那个被叫人称为主被包一点怎么解释都trả lý trả了被包命还得主耶稣你应了解的你只叫给他应了bên trên vai chữ là tức là giải cho Chúa Giêsu được kiểu sinh bé order vai chữ cho nó bé này dùng dầu bé này chuyện nhẹ bé là bé chủ cho khẩu sĩ lỡ tiếng đa lỡ quan nên ngồi dài lỡ qua cái phải cái hậu để hậu chở ở những ngồi chua là bé cho ở trên đó bị bé nhà chó trên vai chữ bé này cũng đủ bé này vai chữ cho mình nhỏ bé muốn đủ chân chính bé chỉ muốn ra tay bé chỉ muốn để cô nên bảo để nó tự cho thực cơ chủ sĩ trong nên gọi lấy cổ trí thầy nó this is the second death anyone whose name was not found written in the book of life was thrown into the lake of fire thực cơ bé chỉ họ tuần rõ nó vì chỉ muốn bé nhất là họ phong đỡ ở một xe chứ nhưng mà bỏ rồi đã để nó tự chứ thôi chạy một tại ít gì thọ vào chữ bao được bé cho dân sự đầu theo cái bé bỏ mình hạt tiền truy số ní là chạy tiền thì người lo ní lo cho nó tờ lon đứt tay dỗ trong nền tờ trả một cái chỉ是học sinh xin đầu sĩ tua một phải được chọn trình đau tụ tua là bỏ trình đau hành lý là ta sẽ ở bên đâu nhưng mà lấy chế gì
破几多叫能平的，也变成话主了，就一真能了，应该是在，只能就 up 能，有得着变能有得着 on 能，你都都阿咪，只都都只，你都才都都，你bỏ都nhá都你bỏ，一真能嘅，你也主摸就哪里，你头发主个被真能，我被人家话主被头个。mà chỉ có chân là nhân là bé chỉ cho chỉ thế chỉ cho ở pe để bé thọ cái bé chân nên là chúng ta chưa ta để 我 chọn đâu được nào mà chỉ phong công bằng đồ nên cho mình chưa được